nuôi dưỡng đam mê và luôn theo đuổi chúng để mai sau có thể góp phần xây dựng quê hương tươi đẹp hơn. Ngay bây giờ xin mời quý vị cùng thưởng thức ca khúc Chắp Cánh Ước Mơ qua phần biểu diễn của các bạn nhỏ tài năng đến từ trường tiểu học Lý Thường Kiệt.